Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc váy để chúng ta mặc áo váy này cho cái bé cừu ha. Hôm rồi thì mình đã có hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết cái mẫu cừu này và các bạn rất là thích. Mình sẽ để link hướng dẫn ở dưới cái phần bình luận ha. Các bạn sẽ móc cái form bé cừu này và để chúng ta móc cái phần váy này chúng ta sẽ mặc vô cho bé nha. Và chúng ta có thể là trang trí vô cái chiếc túi như thế này nè các bạn, rất là dễ thương. Cái form túi này là form túi cô gái vườn hoa đó, các bạn sẽ móc form túi và móc cái bé cừu này rồi chúng ta sẽ đính lên thôi ha. Các bạn sẽ khâu vô bằng kim chỉ len bình thường thôi các bạn khâu vô thôi là mình sẽ trang trí được một cái túi bé cừu rất là xinh xắn này ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Do clip hôm nay là móc cái váy thôi á các bạn, thì mình sẽ chuẩn bị cái màu của chúng ta móc váy ha. Cái màu xanh này nè, mình sẽ móc váy màu xanh. Còn bạn nào mà móc bé cùng màu nào hoặc là phối cái váy nó màu gì thì các bạn sẽ chuẩn bị màu đó ha. Và mình sẽ dùng Susan 4. Cái loại này được xe từ 4 sợi đó các bạn. Ở clip trước thì mình đã có hướng dẫn cho các bạn toàn bộ cái bé cù như thế này rồi nè, thì các bạn sẽ nhìn xuống dưới cái phần bình luận ha, mình sẽ để cái link hướng dẫn cho các bạn. Và các bạn lưu ý cho mình là ở cái bé cù gái á, bé cù mặc váy á, thì chúng ta sẽ móc cái phần chân á, là 6 hàng ha. Ở đây là mình sẽ phối 3 hàng màu xanh và 3 hàng màu trắng của cái phần chân nha, tức là các bạn sẽ có hai cái chân 6 hàng. Còn cái này thì các bạn cứ móc như video như bình thường đi, phối màu như thế này ha. Còn bé cô gái thì các bạn có thể là làm màu trắng ở phần thân như thế này cũng được, hoặc là làm như thế này cũng được. Nói chung là sao cũng được hết ha. Còn màu nào thì chúng ta sẽ móc màu đó. Rồi những cái này thì bên clip đó thì mình đã có hướng dẫn nguyên liệu kỹ rồi, thì các bạn cứ qua đó để mà xem cái phần nguyên liệu nha. Còn ở đây thì mình sẽ cần một màu xanh này để mà mình móc cái váy bé này thôi. Và kim móc mình sẽ sử dụng là kim 2mm nha. Chuẩn bị cho mình thêm kéo cắt len, kim khâu len, và toàn bộ những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết luôn á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn thời gian qua các bạn đã ủng hộ nguyên liệu phụ kiện của Mimi để mà mình có thêm thu nhập và duy trì kênh móc len này nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần ngực nha. Phần ngực chúng ta móc xuống cái phần eo, rồi chúng ta móc tới cái phần váy thôi à. Rồi hai cái vai á, thì chúng ta sẽ làm cuối cùng đi. Rồi chúng ta sẽ móc 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 và 25. Mình và các bạn sẽ cùng móc luôn ha, tại vì mình cũng không có móc trước cho các bạn á. Thì giờ mình sẽ ốm qua đây thử coi 25 mũi móc á thì nó đã có vừa vừa chưa. 25 thì mình thấy nó hơi thiếu nè các bạn. Bây giờ mình sẽ móc cỡ khoảng 20 27 đi ha. Rồi 26 và 27, chúng ta đã có một dãy móc xích 27 mũi rồi đó. Thì chúng ta sẽ đâm kim vào móc xích thứ 26, móc một mũi móc đơn. Những cái chân móc còn lại các bạn cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn luôn nha. Cái váy này thì chúng ta sẽ làm cái phần cài dây ở phía sau nha các bạn, tức là nó sẽ thoải mái á, không có sợ chật gọng gì trơn á. Các bạn ốm qua như vậy đó, coi ví dụ như là 27 mũi móc xích rồi á, thì các bạn thấy cái vòng tròn nó vừa gọi thì được ha. Còn ví dụ như các bạn thấy 27 mũi móc xích, tay móc của các bạn nó bị thiếu thì cứ móc 28 29 gì cũng được trơn á. Tại vì công thức thì cái này nó sẽ có dùng một cái công thức thôi, các bạn thay đổi cái mũi móc xích tùy theo tay móc của mỗi người thôi là được nha. Nhiều khi móc cù nhỏ, tay móc của các bạn móc ra nhỏ thì cái số lượng mũi móc nó nhỏ,
Rồi, bây giờ các bạn sẽ móc cho mình, thêm, vài hàng nữa đi ha, 1, 2 hàng nữa để đạt, cái, này nè. Đây, chúng ta đã móc được cái hàng ngang như thế này rồi nè. Rồi, hàng ngang như thế này rồi nè. Thì chúng ta sẽ móc cho tới, cỡ cỡ này đi các bạn, cỡ này thôi ha, cỡ tới tới đây thôi nè, phân phân giữa cái bụng thôi nè, là mình sẽ ngưng được rồi. Nè, ở đây nè, hồi nữa mình còn làm cái phần ấy nữa ha, nó hở một xíu hổng sao đâu ha các bạn, lát nữa mình còn luồn cái dây nữa, rồi các bạn sẽ móc thêm mình vài hàng nữa nha. Rồi, móc lên một mũi móc xích cứ quay lại và đâm kim vào từng chân móc, móc mỗi chân là một mũi móc đơn, rồi các bạn sẽ móc cho mình vài hàng móc nữa. Mình đã móc tới hàng móc thứ tư rồi nè các bạn. Tại vì mình muốn cái tùng váy nó sẽ dài dài xíu á, cho nên là mình móc, 4 hàng thôi ha. Tại vì cái bé này nó hơi ngắn á, nó hơi thấp á các bạn. Nè, vậy thôi. Lát nữa mình làm cái phần dây nữa là nó vừa rồi. Để thôi ấy quá nó dư á. Rồi, chúng ta sẽ móc cái phần tùng váy luôn nha. Các bạn móc lên một mũi móc xích, quay ngược cái đầu móc này lại, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc đơn. Chân thứ hai 3 mũi móc đơn, cứ lặp lại ha, 2 mũi móc đơn rồi tới 3 mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn rồi 3 mũi móc đơn. Các bạn sẽ móc như mình hướng dẫn cho tới cuối hàng luôn, 2 mũi móc đơn rồi tới 3 mũi móc đơn cùng một chân nha, móc tới cuối hàng. Chân kế cuối là 2 mũi móc đơn đó các bạn, nhưng mà cái chân cuối mình cũng làm 2 mũi móc đơn luôn ha, để cho nó đừng có bè ra ở cái phần cuối quá. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích. Thì những cái hàng móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn cho mình nha. Bây giờ là nó sẽ mình đã tăng mũi cái hàng đầu tiên này rồi, cho nên là cái phần tùng váy á, các bạn cứ móc mỗi chân là một mũi móc đơn đi, rồi móc cho tới cái độ dài của các bạn mong muốn nha. Rồi các bạn móc tới cuối hàng này rồi móc lên một mũi móc xích, lên thêm nhiều hàng móc nữa, cứ mỗi chân là các bạn sẽ móc một mũi móc đơn cho tới cuối hàng. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cái độ dài của cái phần chân váy nha. Nó sẽ tới cái điểm này nè các bạn, độ dài nó tới đây là ngưng nha, chừa lại cái khoảng trắng của phần chân á. Mình đã móc xong hàng móc thứ 6 rồi nè các bạn. Rồi, cắt len nè, hàng móc thứ 6 của cái phần váy á nha. Và chúng ta sẽ được nó như thế này nè, để mình lấy cho. Ví dụ như các bạn móc tới hàng thứ 6 mà nó vẫn còn cao quá thì các bạn cứ thêm một hàng nữa nha. Công thức cũng rất là dễ luôn đúng không các bạn? Nè, để nó xích lên xíu. Rồi. Đó. Rồi giờ chúng ta làm một cái hàng viền nữa nha. Làm cái hàng viền của cái phần ở dưới nè, màu trắng. Đâm kim vào chân đầu tiên, móc một mũi móc xích và móc vào chân đầu tiên luôn, một mũi móc đơn, sau đó là lên một mũi móc xích, móc qua chân kế bên, một đơn một xích, chân kế tiếp một đơn một xích, làm lần lượt như thế cho tới cuối hàng, một đơn một xích, một đơn một xích. Rồi các bạn sẽ móc nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, các bạn móc lên một mũi móc xích rồi cắt len nha, giấu những cái cọng len thừa này vào phía bên trong mũi móc. Rồi bây giờ các bạn sẽ hãy thử bên chỗ này ha, nè, cho nó kế kế cái chỗ vai nè các bạn. Rồi vậy ha, kế bên đi. Cách nhau 2 4 6 6 trong móc ha.
Rồi lấy cái len màu xanh ra, đâm kim ngay chỗ này. Vì chúng ta muốn tháo cái này ra vô được á, thì các bạn sẽ móc cái này nó hơi dài dài xíu nha. Móc lên khoảng 60 mũi móc xích đi các bạn. 3 4 5 6. Móc tới mũi móc xích thứ 60 nha. Hoặc là các bạn móc cỡ khoảng 55 thôi. Mình đã móc xong 55 mũi móc xích rồi đó. Mình sẽ cắt nha. Bên đây thì các bạn cũng sẽ móc 55 mũi móc xích cho mình luôn nha. Và các bạn sẽ xỏ hai cái cọng này qua hai cái kim khâu len như thế này ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mặc đồ cho bé. Mình dán cái phần hoa daisy này ở chính giữa ha. Hoa daisy thì mình cũng đã có hướng dẫn ở clip trước rồi đó. Rồi. Gì đây? Nè. Rồi, vậy ha. Ở bên đây các bạn cũng sẽ làm gì? Rồi xoay nó qua đây. Giờ chúng ta sẽ đan chéo nha. Rồi, coi lại coi nó được chưa. Nè, mình thấy nó được rồi nè. Rồi bên đây các bạn cũng sẽ đan chéo qua đây. Cho cái này nó xuống xuống một xíu đi. Vậy ha. Cho thấy cái dây. Rồi giờ qua phía bên này. Bên đây thì qua phía bên này. Xong rồi qua phía bên này. Rồi, đua cho nó lên trên này đi các bạn. Rồi đua cho nó lên trên này luôn nha. Cột cái nơ. Cột lại ha. Cột cái nơ. Thắt nút nó lại. Để cái này qua, để cái này lại. Đó, vậy đó. Rồi, cắt gọn cái này lại ha. Rồi, vậy là xong. Nè, cái này nữa có tháo ra mà đổi cái khác rồi thì chúng ta cứ tháo ra thôi. Nó khỏe nha các bạn.
Đó, rồi, đã xong. Hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.